Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý vị và các bạn. Trong cõi nhân sinh đầy biến động, khi đối mặt với những khổ đau, mất mát hay thăng trầm trong cuộc sống, con người thường tự hỏi: có phải số mệnh của ta đã được định sẵn chăng? Câu hỏi ấy vang vọng như một tiếng chuông trong tâm hồn, khơi dậy nỗi tò mò, bất an và cũng là sự tìm kiếm ý nghĩa sâu xa của kiếp người. Trong ánh sáng nhiệm màu của Phật Pháp, nhất là trong giáo lý Tịnh Độ, lời Phật dạy đã soi đường cho chúng ta hiểu rõ hơn về nhân quả, nghiệp báo và sự chuyển hóa của số mệnh. Vậy thì, liệu số mệnh là bất biến hay do chính ta tạo nên? Hãy cùng lắng lòng nghe lại lời Phật dạy để khám phá chân lý ấy. Nhiều người tin rằng đời người đã được sắp đặt bởi một quyền lực vô hình. Sinh ra ở đâu, làm nghề gì, gặp ai, khổ hay sướng, tất cả dường như là định mệnh. Tuy nhiên, Phật giáo không chủ trương quyết định vận mệnh tuyệt đối. Đức Phật dạy rằng chúng sinh thừa tự nghiệp. Thân người như bóng nắng mai, đừng mong mãi mãi an bài số vương. Nghiệp xưa kết gió vô thường, chỉ khi tỉnh thức mới đường thoát ra. Số mệnh theo nhà Phật là kết quả tổng hợp của nhiều yếu tố: nghiệp quá khứ, hành vi hiện tại và cái nhìn hướng đến tương lai. Nghiệp không phải là án tử, mà là dòng chảy linh hoạt, luôn có thể chuyển đổi bằng sự tu hành và chánh niệm. Nếu số mệnh đã cố định thì tu hành có lợi ích gì? Chính Đức Phật đã dạy rằng tất cả chúng sinh đều có Phật tánh, tức ai cũng có thể chuyển nghiệp, đổi mệnh, nếu biết tu sửa tâm tánh, hành thiện, tích đức, niệm Phật cầu vãng sanh. Như vậy, số mệnh không phải do an bài, mà là kết quả của nhân duyên, nghiệp báo ta đã gieo từ quá khứ và đang tạo mỗi ngày. Gieo nhân lành, quả ngọt sinh, đâu cần đợi số tự mình đổi thay. Một niệm thiện khởi hôm nay, mở ra ngàn cánh tương lai nhiệm màu. Trong luân hồi sinh tử, mỗi người mang theo những chủng tử nghiệp từ vô lượng kiếp. Những hành động, lời nói và ý nghĩa trong quá khứ tích tụ lại thành nghiệp, và chính nghiệp đó sẽ chi phối hoàn cảnh sống hiện tại. Gieo nhân nào sẽ gặt quả kia, đời sau chẳng khác nghiệp xưa gây thành. Chớ trách ông trời không công bằng, mỗi người là thợ đúc khuôn đời mình. Tuy vậy, nghiệp không cố định, bởi vì duyên luôn thay đổi. Nếu biết tu tập, hành thiện, niệm Phật, trì giới, phát Bồ Đề tâm, thì dòng nghiệp ấy có thể chuyển hóa từ xấu thành tốt, từ khổ đau thành an lạc. Trong giáo lý Tịnh Độ Tông, số mệnh không bị xem là điều bất biến hay do trời định, mà được nhìn dưới ánh sáng của nhân quả và nghiệp lực. Phát Bồ Đề tâm, nhất hướng chuyên niệm danh hiệu A Di Đà Phật, thì cho dù nghiệp nặng, số khổ cũng có thể chuyển hóa số mệnh, vì đã nương vào nguyện lực bất khả tư nghị của Phật A Di Đà. Một câu Phật hiệu siêu ngàn kiếp, dứt sạch oan khiên giải nghiệp đời. Niệm Phật chẳng hỏi mệnh trời, chỉ cần chí thiết tay thời nắm sen. Pháp môn Tịnh Độ chính là lối thoát nhiệm màu, khởi vòng xoay của định mệnh trong luân hồi. Không phải cải số bằng lễ bái bên ngoài, mà cải số bằng tâm hướng Phật, bằng từng câu hồng danh hòa vào hơi thở, vào từng bước chân, từng ý niệm. Như vậy, người xưa nói: muốn biết nhân đời trước, hãy xem quả đời nay; muốn biết quả đời sau, hãy xem nhân đời này. Chính là cốt tủy của chuyển mệnh trong Tịnh Độ Tông. Tịnh Độ Tông dạy rằng trong thời mạt Pháp, khi căn cơ chúng sanh yếu kém, phiền não sâu dày, thì phương pháp tu đơn giản nhưng thù thắng nhất chính là niệm danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật. Mạng đời như gió thoảng qua, pháp môn Tịnh Độ như là thuyền thiên. Niệm Phật vững bước giữa miền, chuyển mê thành giác, nghiệp tiền hóa tan. Khi người tu hành niệm Phật tha thiết, phát nguyện vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc, thì số mệnh khổ đau nơi ta bà không còn là xiềng xích. Chính lúc ấy vãng sanh là giải thoát khỏi luân hồi, vượt lên trên mọi định mệnh của thế gian.
Theo lời Phật dạy, nghiệp lực tuy mạnh như núi, nhưng tâm ý nếu chân thành, tỉnh giác và hướng thiện thì vẫn có thể chuyển nghiệp được, từ nặng thành nhẹ, nghiệp nhẹ thành không. Bởi vì gốc của nghiệp không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà chính là ý nghĩa, lời nói và hành động của chúng ta. Nói cách khác, nghiệp sinh từ tâm thì cũng phải chuyển từ tâm. Nghiệp sâu ngàn kiếp không bằng, một niệm hồi tâm ánh vàng nở hoa. Chân thành lễ Phật thiết tha, tâm liền sáng tỏ, nghiệp tà hóa không. Tâm là chủ, tâm tạo, tâm dẫn đầu. Nếu tâm ý luôn giữ chánh niệm, từ bi và tinh tấn niệm Phật thì như thắp ngọn đèn giữa đêm tối, từng lớp nghiệp chướng sẽ dần dần tan biến. Trong Tịnh Độ Tông, một câu A Di Đà Phật được xem là ánh sáng đại nguyện phá tan vô minh, giúp người hành giả chuyển hóa nghiệp xấu, gieo trồng nhân lành và bước lên con đường giải thoát. Chính vì vậy, chuyển hóa nghiệp không phải là xóa bỏ quá khứ, mà là thay đổi cách mình sống và hướng tâm trong hiện tại. Như nước chảy về biển, tâm ý nếu luôn hướng về Phật thì nghiệp dữ nào rồi cũng lắng yên. Trong Kinh Trung Bộ, Phật dạy rằng chính ý dẫn đầu các pháp. Nếu nói hay làm với ý thanh tịnh, hạnh phúc sẽ theo như bóng với hình. Điều đó có nghĩa là tâm ý có sức mạnh làm thay đổi cả đời sống và tương lai của con người. Một niệm khởi thiện trời cao mở đường, một niệm khởi ác đọa vào tối tâm. Muốn đổi mệnh phải sửa tâm, tâm là gốc rễ, thân là ngọn cành. Chuyển hóa tâm tức là chuyển hóa nghiệp. Khi đã chuyển nghiệp thì số mệnh cũ cũng theo đó mà đổi thay. Chẳng phải Đức Phật từng là Thái tử Tất Đạt Đa, bỏ ngai vàng, vượt bao khó khăn để thành đạo hay sao? Đó chính là minh chứng cho việc vươn lên trên số phận bằng trí tuệ và lòng từ bi. Người niệm Phật có còn bị ràng buộc bởi số mệnh hay chăng? Theo giáo lý nhà Phật, số mệnh vốn là quả của nghiệp lực đã tạo trong quá khứ, nhưng nghiệp lực không phải là bất biến. Chính vì thế, người thường tình thì bị nghiệp chi phối, nhưng người tu hành, nhất là người chí tâm niệm Phật, thì có thể chuyển được số mệnh. Người niệm Phật với tâm thanh tịnh, với lòng tin sâu, nguyện thiết, hành chuyên thì đã kết nối với năng lực đại nguyện của Đức Phật A Di Đà. Khi ấy, nghiệp lực tuy chưa dứt hoàn toàn, nhưng không còn khả năng lôi kéo và trói buộc như trước nữa. Một niệm A Di Đà vang lên, các dây định số mở đường tự quan. Nghiệp sâu mấy cũng nhẹ nhàng, tâm an Phật hiện, muôn vàn khổ tan. Khi hành giả sống trong chánh niệm, tâm hướng Phật thì mỗi hơi thở là gieo nhân giải thoát. Số mệnh vốn là hệ quả của nghiệp, dần mất đi tính định sẵn, vì hiện tại đã được chủ động chuyển đổi bằng đức tin, trí tuệ và công phu niệm Phật. Do đó, người niệm Phật không bị ràng buộc bởi số mệnh như người thế tục, mà có năng lực vượt lên trên số mệnh, thậm chí chuyển hóa số mệnh thành con đường giải thoát, thành thuyền bát nhã vượt biển luân hồi. Đây là pháp tu thù thắng mà Tịnh Độ ban tặng cho chúng sinh trong thời mạt Pháp vậy. Phật dạy rằng khi tâm đã quy y Phật, sống với niệm Phật, niệm thiện, niệm chân như, thì người đó không còn là nô lệ của nghiệp lực nữa. Bởi vì danh hiệu A Di Đà Phật là ánh sáng trí tuệ và từ bi, soi chiếu và chuyển hóa nghiệp chướng sâu dày. Tâm niệm Phật đời đổi thay, như sen vương giữa vùng lầy trầm luân, không sợ nghiệp cũ phủ trùm, vì trong mỗi tiếng Phật là nguồn từ bi. Người niệm Phật tuy không tránh khỏi quả báo từ nghiệp xưa, nhưng họ biết tiếp nhận với tâm an nhiên, và hơn thế nữa, họ có thể thoát khỏi sinh tử luân hồi bằng nguyện lực vãng sanh. Tự chủ vận mệnh đều Phật muốn trao cho ta. Đức Phật không định đoạt số phận chúng sanh, mà chỉ trao chìa khóa để mỗi người tự mở cánh cửa vận mệnh của chính mình. Cốt tủy của giáo lý Phật giáo là chư pháp tùng duyên sinh, diệt tùng duyên diệt. Mọi thứ không cố định, không bất biến, và vận mệnh cũng như vậy. Không phải ai sinh ra đã phải chịu khổ hay hưởng phước cố định suốt đời, mà hoàn toàn tùy thuộc vào nghiệp và tâm. Phật dạy rằng tự mình là nơi nương tựa cho chính mình.
Vậy nên tự chủ vận mệnh là điều Phật muốn chúng ta giác ngộ, chứ không phải trông chờ thần linh, định mệnh hay cầu xin điều gì từ bên ngoài. Mệnh đời không khắc trên trời, tâm người chuyển được rạng ngời chính nhân. Một câu Phật hiệu hằng thân, tự gieo hạt phúc tự nâng vận mình. Pháp môn tịnh độ là chiếc thuyền lớn, giúp chúng ta trong thời mạt Pháp vốn nhiều nghiệp chướng, ít phước đức, có thể nương vào ai lực của Đức Phật A-di-đà để tự cứu mình. Khi một người chí thành niệm Phật là tự mình chọn con đường an vui, tự mình kết duyên với cảnh giới Tây Phương, nơi không còn khổ đau và tái sanh luân hồi. Tự chủ vận mệnh trong đạo Phật không phải là kiểm soát được mọi sự kiện xảy ra, mà làm chủ tâm mình trước mọi hoàn cảnh, để dù trong nghiệp quả nào vẫn có thể chuyển khổ thành an, chuyển mê thành ngộ và định hướng đời sống về cõi Phật. Thân người là gốc nghiệp duyên, tâm thành niệm Phật là thuyền vượt mê. Phật không định số ta ê, mà trao tự chủ khổ mê thoát dần. Cho nên điều Đức Phật muốn trao cho ta không phải là số phận, mà là sự tự do nội tâm, tự do khỏi nghiệp lực, khỏi phiền não, khỏi luân hồi, thông qua niềm tin, sự tỉnh thức và hành trì chân thật. Đây chính là tặng phẩm tối thượng của một bậc thầy giác ngộ. Phật giáo không dạy chúng ta đầu hàng số phận, mà khuyến khích chúng ta tu hành tinh tấn, tỉnh thức trong từng sát na để chuyển hóa số mệnh. Con người có thể tự kiến tạo tương lai tốt đẹp bằng chính thân, khẩu, ý của mình. Đừng hỏi vận mệnh ra sao, hãy nhìn vào cách sống hôm nay của mình. Gieo nhân thiện gặt quả an bài, số mệnh theo bước chân này mà đi. Niệm Phật chính là con đường an toàn nhất để chuyển số mệnh. Mỗi niệm danh hiệu Phật là một lần gieo hạt giống tỉnh thức vào ruộng tâm, dần dần thay đổi cả tâm tính, hoàn cảnh và kết quả cuối cùng. Trong ánh sáng từ bi và trí tuệ của Đức Phật, chúng ta hiểu rằng số mệnh không phải là xiềng xích bất di bất dịch, mà là dòng chảy của nghiệp quả, luôn có thể chuyển đổi khi ta biết tu tập, biết niệm Phật, biết sống tỉnh thức. Người con Phật không cầu thần linh định đoạt, mà quay về tự tâm để hành trì, để chuyển hóa và vươn lên. Pháp môn tịnh độ mở ra một cánh cửa đầy ánh sáng cho những ai muốn vượt khỏi luân hồi, chuyển phàm thành thánh, thoát nghiệp khổ đau. Số nghiệp chẳng phải khung đồng, là do tâm tạo chẳng vòng buộc ai. Niệm Phật một tiếng sao mai, rạng soi nhân thế mở khai tâm hồn. Xin nguyện cho tất cả chúng sinh biết quay về với tự tâm, giữ chánh niệm, hành thiện nghiệp và niệm Phật để tự mình thay đổi vận mệnh, vượt thoát mê lầm và an trú trong cõi tịnh lạc vô biên. Nam mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ đề, hết một báo thân này đồng sanh cực lạc quốc. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi. A Di Đà Phật.